lấy chồng thôi mọi người ơi. I remember when a long lost sinner met a good, good God. I remember when my heart was broken, but now it's not. I've tasted and I've seen, you've been so good to me. From the moment that you changed my life, God, you never stopped. I'm gonna sing it, I'm gonna shout it. Mình là Mai Chi, mình là bạn học của cô dâu từ năm lớp mẫu giáo. Thì hôm nay không có gì hơn ngoài chúc cô dâu là trăm năm hạnh phúc, con cháu đầy đàn và mãi mãi vui vẻ bên gia đình của mình. Mình là Yến Vi, mình là bạn thân của bạn Quý Anh cũng đã được 10 năm rồi. Thì hôm nay mình làm bưng mâm cho bạn Quý Anh á. Thì mình cũng xin chúc bạn Quý Anh là trăm năm hạnh phúc và lúc nào cũng vui vẻ bên gia đình nè, con cháu đầy đàn và lúc nào cũng sum túc và mặt anh thành đẹp nhé. Hạnh phúc nha Quý Anh. Yeah. Yeah.
chưa chưa sang nhà. Bàn chuyện cao đầu, dám đâu mơ mộng gần xa. Đời còn lòng đông nhưng tình anh thủy chung một lòng. Chỉ ước sau này kề bên nắng mưa vẫn là em thôi. Nhìn kìa bao đôi tình nhân đã kết thông gia. Còn mình anh ôm nặng mang bao ngày sương gió. Rồi một mai đôi trầu cao anh sẽ mang qua em mà minh chứng cho tình mình. Thương em không hề đổi thay. Cách duyên trầu cao em ở đâu cho dù xa anh cũng đưa em về. Bởi do mình thương nhau đằng sau nên tình ta chẳng hề xa cách. Nếu thương thì bên nhau dù mai sao già đi có chi xa. Còn nữa, giờ chỉ còn có hai bà nội với bà ngoại. Thì để làm này lễ xuất gia cho cháu Quý Trân hôm nay. Thì kính thưa má với thím và quý chị và quý em, hôm nay chú thím Búc tổ chức cái lễ du quy cho cháu Quý Trân để nó lấy chồng. Tầm ta giờ gia đình vừa tổ chức cái lễ xuất gia để mời quý bà, quý cô, quý dì, quý bác, quý chú và quý dượng cậu uống chung rượu để cháu đáp công ơn cực khổ đến đây dự cái lễ du quy của cháu và sau đó để chúc cho cháu trăm năm hạnh phúc. Thì bước hết thì được con bước ly rượu mời bà nội với bà ngoại. Rồi bà nhận một tay con mời. Rồi bà hướng mắt ông kính con mời. Rồi bà nhận ly rượu hướng mắt ông kính con ạ. Rồi hướng mắt ông kính con bà. Bà ơi. Rồi cha mẹ ơi. Rồi uống đi, uống miếng đi. Thôi nhắm môi thôi. Để lên môi thôi. Rồi. Hướng mắt cầm kính con bà ơi. Rồi bà ơi cha mẹ ơi. Rồi bà ngoại đưa cô dâu một con luôn. Rồi tới bà dâu ơi, ai lớn thì mời trước đi. Chú ba. Rồi bác Tư nhận tay phía trong con bác Tư rồi. Đúng rồi. Rồi hướng mắt ông kính con bác Tư ơi. Rồi Tư con nè. Thì em ba không về được, cho luôn đi cho rồi. Đứng từ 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 có từ từ bưng ly rượu mời đây nha. Rồi cô ba chân xin tấm hình luôn cô ba mắt kính con à. Rồi hai cái gì vậy? Ba cái luôn. Rồi dâu dịnh dịnh lại đi. Rồi bà cháu ơi mắt cầm kính con đó. Rồi từ từ nè mẹ chân. Rồi uống luôn bác sao rồi. Rồi cô bảy ơi, rồi cha mẹ ơi. Một ok kính thưa quý em thì hôm nay chúc thím Búc tổ chức lễ du quy cho cháu Quý Trân thì cũng là tổ chức làm cái lễ chứng giá thì bên đàn ông mình nói chung là chỉ có mấy bác mấy cậu và mấy dượng lớn thôi thì bên kia mấy bà có bà nội ông ngoại cho nên tổ chức làm trước bây giờ tới mấy ông thì mấy cậu mấy bác và mấy chú và mấy dượng uống chung rượu trước chúc mừng trăm năm hạnh phúc cho cháu sau đó cũng để cháu đền ơn đất nghĩa
đến đây dự lễ vô quy của nó, chúc mừng cho nó được có đôi các bạn. Đúng rồi, bác ơi. Rồi, đứng bắt ông kính con cho mẹ ơi, thương con à. Cài quá. Rồi, cho đứng sáng vô bác Sáu rồi, cho mẹ đứng. Rồi, bác Sáu ơi, đứng bắt ông kính con, bác Sáu à. Rồi, mời viên chính luôn đi em. Rồi, từ từ đây luôn ha, để bưng đó. Đó chung đi. Hả? Chung đi luôn. Rồi, cha mẹ đứng luôn con. Rồi, hướng mắt cho ông kính con hai bác ơi. Có đây nè. Chút xíu rồi để mấy người đây xong cái rồi rồi vô. Phải không? Để mấy người dạ, dạ. Rồi mấy con. Rồi cha mẹ cũng có đồng kính con à. Rồi cha ơi. Cũng hết rồi, giận ai rồi. Hết luôn chứ. Phải được. Không phải không đó chứ. Anh luôn đúng rồi. Mẹ đứng sát cho con cái nè. Rồi mẹ đứng sát cho rồi tương anh rồi. Rồi mày có gì để đây luôn đi chú mẹ. Rồi cha ơi cha. Nè cả nhà nhúc qua đây con xíu cho nó vô giữa con. Đúng rồi, đúng rồi. Anh hai chàng trai coi coi. Quên mấy người đứng ở đây. Rồi cả nhà tương con cả nhà. Rồi có ai biết hung luôn. Rồi cả nhà tương con nè. Rồi bốn lâu. Nè nhìn đi. Rồi cả nhà tương con nè. Chú ơi hướng mắt ông kính con à. Còn Nguyễn đâu? Chưa ra được cái sao. Ủa dạ. Rồi cho cô hơi lui cho ngay nữa chứ cô chồng hoàn chiến. Rồi cả nhà tương con nè. Chồng á. Rồi cho anh lấy nhận đó nha. Rồi cả nhà ơi cha ơi. Rồi. Rồi Vịnh nó ngước lên các em. Vịnh nó ngước lên cái. Rồi mẹ ơi. Rồi tươi nè. Rồi ôm chị hai hôn cái coi. Hôn chị hai cái. Rồi ok. Con trước lại. Ok. Dạ quý cháu. Quý anh quý chị tôi quý Trân. Thì hôm nay quý Trân lấy chồng. Thì hôm nay làm cái này quý cá. Thì kính mời quý bạn bè của Út và quý bạn bè của quý Trân và anh chị của quý Trân đến đây để dùng chung rượu để chúc mừng cho quý Trân nhân tâm năm hạnh phúc, sau đó cũng uống chung rượu để quý Trân đánh công thực khẩu đến đây dựng cái lễ du quy của cháu. Một nữa kính mời. Thôi bây giờ chụp đi để uống rượu lâu không? Dạ. Cô ơi, tương con nè. Chơi. Rồi, cảm ơn chị ơi. Chị ơi, nè. Chơi. Rồi, chị ơi. Rồi, mẹ ơi. Rồi, tương con này sát vô con chơi. Rồi, hai. Chui đi gỗ. Rồi,
À, ông Xui phải uống rượu à. Rồi, cho ông xin đóng hình luôn chú ơi. Rồi, 2, 3. Hả? Ngon không, ngon không? Rồi, mẹ, mẹ ơi chơi. Rồi, rồi cả nhà tươi nè. 2, 3. Rồi, chị ơi tương ấy này. Rồi, chị lo mấy ông chị ơi tương ấy nè, mẹ ơi. Rồi, đứng lại cho em xin bấm hồn luôn. Đúng rồi, dịnh, dịnh, dịnh con. Rồi, anh ơi. Dịnh, dịnh con mời hơn. Đúng rồi, tươm em nè. Chơi. Rồi, anh ơi. Rồi, tươm nè. Rồi, đứng thấy vô cho em xin bấm hồn luôn nè. Rồi mẹ ơi, thương con này. Gửi đi muốn lấy lại. Rồi tươi nè. Ok. Đứng sáng vô cô dâu mày chứ không? Đúng rồi. Rồi đứng sáng vô chứ nữa cho nó đẹp. Anh ơi đứng sáng vô cô dâu mày chứ nè. Đúng rồi. Rồi cha ơi. Rồi. Rồi dạ bác ơi đứng sáng vô con luôn á. Rồi cha ơi. Rồi chú Út ơi, tương ơi, chú Út ơi, nhìn ông kính con chú Út ơi. Rồi, hướng bấm kính em nè anh cha, rồi, tương nè. Rồi, chị ơi, trên xin tấm hình luôn chị ơi, tươi nè. Thưa quý vị, chương trình làm lễ đến đây kết thúc. Kính mời quý vị ở lại dùng cửa tiệc. Trồng hoa cho em tất trầu cau mâm quả có người bưng trong em dịu dàng nhất miền.
tây. Hôm nay anh phải hốt liền tay, nguyện đổi một đời thành trai sương gió lấy em chăm lo ngày đêm. Má hồng môi thắm qua xuân cầm tay, bước đi đầy trang sớm em rừng gian cô dâu của ai. Cúi đầu giao bái ta nên duyên thành đôi, rượu nâng chén giao bồi mong ước tìm người chung lối. Tặng anh khúc ca riêng tình yêu trong sáng như thiên thần.
sao cho gã gời nè cô ba, có thương thì cô cứ nói ra để tôi biết, mà còn chuẩn bị cao trầu mâm quả để mà mang qua. Nếu mà cô ưng thì mình tiến tới, sang năm tôi rước cô về làm hôn thê. Cày cuốc làm ăn bấy lâu nay chỉ một mình thấy, tụi nhờ nó cưới hỏi lắm tôi cũng cảm thấy nôn ghê. Gác lại một bên là tôi cùng năng chén, chúc tôi và chồng số một đời vàng son. Hạnh phúc trên đời hỏi mai ai mà có được, chỉ muốn sao cho tụi nó quê quần cũng đang có. Cô dâu xinh xinh ai cũng khen tin hết quan hiền, khi yêu anh hứa sang năm sẽ má xin ba la rước em liền. Ngày lành tháng tốt, được sự đồng ý của hai gia đình thì chúng tôi thay mặt cho thằng trai thì xin phép xuất trần ra xíu anh gửi lễ để rước dâu theo cái thỏa thuận của hai gia đình. Không phải làm lại. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu. Nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô
kia kia, mau tới đây mà xem, mây cổ thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kia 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 kia, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kia kia, khăn đóng ao dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kia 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 kia, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp đám cưới tưng bừng, hòa tiếng hát lời ca càng chén nâng ly, mời cô bác gần xa mừng hạnh phúc trăm năm, sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm, sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Thì hôm nay cũng là ngày làm ăn tốt, được sự đồng ý của hai bên. Thì gia đình chúng tôi là bạn trai của cháu Quốc Việt xin phép được dâng lễ để rước cho cháu Quý Anh về với gia đình. Thì cũng xin phép giới thiệu là phía nhà trai có ông nội của chú rể, đây là ba mẹ chú rể. Thì hôm nay chúng tôi cũng rất là mong gia đình cháu Quý Anh cháu khác chúng tôi gửi mật để chúng ta có thể tiến hành hôn lễ cho hai cháu. Thì chúng tôi có lễ vật gồm có 4 cái mâm sinh hoạt cưới, và chúng tôi có ít chi phí để làm lễ cưới là 40 triệu đồng, và 10 triệu sắm đồ cho cô dâu. Chúng tôi cũng rất là mong gia đình nhà gái tiếp nhận. Kính thưa quý bà của hai họ, thì hôm nay họ nhà trai đưa đến quý thầy có lên theo là 4 năm không nhỉ, trước để cũng bà bà cố sau đó cũng mình cũng chung có lần để mà con nghe thằng tiền phụ khẩu hôm nay á, thì họ trai đi 40 triệu và 10 triệu là để cho chú dâu tăng điểm bữa nay, cũng nên kiếm tiền chú là điện thoại em chơi nhìn con cười đẹp nha, em chơi rồi nè, em chơi nhìn con cười đẹp, một em chơi thay bộ túi đi, em chơi cho đẹp trai. Thay mặt cho trai cũng rất là vui khi được cái sự đồng ý của gia đình cháu Quý Anh, và chúng tôi cũng xin phép gia đình cháu Quý Anh tiếp tục cho chúng tôi làm cái thủ tục để hai bên tiến hành trong cái lễ cưới cho cháu. Ta đã gặp nhau đó chính là duyên, cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nợ cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười, hãy nắm chặt tay từ giây phút này ta sẽ đi với nhau cứ dậy đến cuối chân trời. Ta sẽ mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, trọn vẹn chữ duyên nợ thôi.
gặp nhau, đó chính là duyên. Cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nở thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nở thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nở thôi. La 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 la. Ngày năm mới đã đến, ngàn vạn xuân đang sang mênh mang, bao mười pháo hoa từng bừng, lòng nồng nao chúc ly rượu vui. Có anh có em kề bên ông ta thức nghi đôi mình, ra nhi ba má anh qua nhà cùng chào cao thức em về nhanh. Lấy chồng chưa, năm nào cũng nghe má em tặng cơ hỏi em, cớ sao năm nào cũng có mình ơn mà tới anh có thua bên nhà em hay là bao. Ba anh ông là ông rầy kêu danh về coi. Bên nhau đã bao mùa mưa đi qua hết bao dài dầu, tay đang có tay thằng trầm giờ năm mới thôi tin chuyện vui. Xuân sang đến câu trời mây bánh mừng đến tô xuân dày, nhân cười đến tô duyên tình mình ra mắt kết thúc mừng xuân. Ngày năm mới đã đến, ngàn vạn xuân đã sang mênh mang, ba mươi pháo hoa tưng bừng, lòng nồng nao chúc ly rượu vui. Có anh có em kề bên ông tơ kết duyên đôi mình, ra riêng ba má anh qua nhà cùng trầu cao rước em về dinh. Thương đôi lời đình ước xuân nhàn cầu chung âm em cùng bước đến khi bắt đầu đón xuân với nhau kề bên gió mây hát thương đôi lời. Năm nay tính cho sau này mình ăn tết sống tươi được không. Đình ước
trao bước em về dinh thương. Đôi lời định ước xuân làng tổ chung âm em cùng bước đến khi ba cầu đông xuân với nhau kề bên gió mây
Thank you.
nhà núi dập dần, đèn qua rực hồng lung linh sáng tươi. Hôm nay quá xá là vui, làng trên sông dưới đến chúc mừng quyền ưng. Ngài ngùng nàng dâu thẹn thùng, về bên nhà chồng sẽ qua kết đông. Hai bên họ hàng thiệt đông, cùng nhau ra mắt kết tình thông gia. Cùng nâng cái ly lên cô em gì ơi, mình vô cái coi anh tư sĩ ơi. Để tôi phát pháo nghe nè, 1 2 3 vô. Vô 100% chúc mừng duyên đầu năm, xin chúc đôi vợ chồng son sắc trọn đời bên nhau. Năm sau tháng